Sinh nhật em rồi đấy. Chúc mừng sinh nhật em nha. Happy birthday. Chúc mừng sinh nhật Hói nhá. 20 tuổi thì cố gắng đạt được những gì mình mong muốn này. Xinh đẹp này, học giỏi này. Mong chúng ta sẽ gặp nhau sớm nhở. Happy birthday again. Hey. Chào Thảo, tuổi mới chúc Thảo xinh đẹp hơn, khuôn ngầu hơn và làm được những điều mà Thảo thích. Chúc mừng sinh nhật Thảo sinh. Chúc mừng sinh nhật Hói. Chúc baby 20 tuổi lúc nào cũng vui vẻ, xinh đẹp, thêm phần sexy, tham gia thật là nhiều hoạt động để quen được nhiều anh đẹp trai rồi về giới thiệu cho tao. Mong là mày 20 tuổi sẽ làm được thật là nhiều việc mà mày thích, có thật là nhiều niềm vui. Hè tới thì nhất định phải về để chơi với tao, không thì tao hẹn Dũng đi chơi riêng của mình biết chưa. Thế thôi, bye bye. Yêu em, chúc mừng sinh nhật. Yêu mày. Chúc mừng sinh nhật Thảo Hói. Chúc em lúc nào cũng vui vẻ và xinh đẹp như lần đầu mình gặp nhau ở workshop nhá. Happy birthday. Chào GFF. Chúc GFF sinh nhật 20 tuổi vui vẻ. Chúc bọn mình mãi là GFF. Anh vợ là GFF. Bye bye. Chúc mừng sinh nhật chị Thảo. Nhân dịp sinh nhật chị thì chúc chị ngày càng giỏi giao hơn ấy, tham gia nhiều hoạt động xã hội. Nói chung là em nghĩ chỉ cần sống hạnh phúc là được ấy. Có xinh đẹp nữa thì không phải chúc rồi, tại vì năm sau hiền trang ra khỏi trường thì nghiễm nhiên chị xinh nhất trường. Hết. Bye bye. Em chúc chị Thảo sinh nhật vui vẻ, tuổi mới luôn luôn vui vẻ, xinh gái hơn, học giỏi, đảm đang, luôn luôn thành công trong cuộc sống và hạnh phúc bên anh Dũng. Hello Thảo. Xin chào Thảo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Mừng ngày sinh nhật của Thảo. Dùng cái bút stack 50. Happy birthday. Sweet 20. Sweet 20. Hot girl Đức xin chúc hot girl Mỹ luôn xinh đẹp, học giỏi, khỏe áp, có tình yêu đẹp với đồng. À, chúc sinh nhật bằng tiếng Đức nhá. Let's go to the Geburtstag. Chúng mình gặp có mỗi tầm 2-3 bữa thôi mà quý lắm rồi. Thế nên là về Việt Nam bọn mình lại quẩy nhau này, đi chơi nhau nhá. Happy birthday. Chúc mừng sinh nhật. Happy birthday. Thảo à, anh đang ở ngoài công viên nhá. Em đi em sinh nhật định sang nhưng mà không được tiền mua vé. Thế nên là anh chúc em sinh nhật vui vẻ. Ô tan cho vi ô đê tô. Chúc mừng sinh nhật. Happy birthday Thảo. Feliz cumpleaños. Juri khoai lơ. Happy birthday. Chúc mừng sinh nhật. Sinh nhật chúc khỏe. Feliz cumpleaños. Chào Hói. Chúc mừng sinh nhật Hói á. Chúc mơ Hói sinh nhật năm 20 tuổi á. Tràn đầy niềm vui á. Vẫn tiếp tục hạnh phúc với Dũng nhớ. Chúc cậu một sinh nhật vui vẻ. Chúc cậu có thêm nhiều bạn xã hội. Fit hơn. Sống lành mạnh low carb. Chào Hói. Chúc cậu năm tới về tận nóng bỏng. Đừng quên tớ. Xin Hói. Chúc mừng sinh nhật Hói. Chúc mừng sinh nhật.